Có những vùng đất mà luật pháp không tồn tại, chỉ có sự đánh đập, tiền và máu. Và khi nó nằm ngay sát biên giới Việt Nam, thì mỗi giây trôi qua không chỉ là tội ác, mà còn là vết dao kề vào cổ của mỗi người dân. Đêm hôm ấy, khi thế giới còn đang ngủ yên, những cánh quạt trực thăng Việt Nam đã xé rách bầu trời tối đen. Hàng chục bóng người lao xuống từ độ cao 300 mét, không quốc kỳ, không danh hiệu, chỉ có một lời thề duy nhất: bước vào bóng tối để mang ánh sáng trở lại. Kịch bản giả định mà chúng ta sắp bước vào không phải trò chơi, mà là một lời cảnh báo lạnh lẽo về sức mạnh của bóng tối. Và để cùng tôi theo dõi từng giây căng thẳng ấy, đừng quên bấm like, đăng ký kênh để chúng ta không bỏ lỡ bất kỳ phút nào của hành trình. Giờ thì chúng ta cùng bước vào diễn biến chính thôi nào. Không phải tiếng súng hay tiếng bom, mà là sự yên ắng kéo dài nhiều năm ở vùng biên giới phía Tây Nam. Nhưng sự yên ắng đó không mang lại bình yên. Nó giống như một tấm màn dày che đi những hoạt động ngầm nguy hiểm ngay sát đất Việt Nam. Ở phía bên kia đường biên, một khu tự trị lạ lùng mọc lên. Người ta gọi nó bằng cái tên Tam Thái Tử. Đó không phải là một thành phố bình thường. Nó giống như một thế giới khác, nơi luật pháp không tồn tại, nơi tiền và tội ác lên ngôi, nơi bóng tối che phủ từng con phố, từng tòa nhà. Trong suốt gần một thập kỷ, Tam Thái Tử trở thành điểm nóng của tội phạm xuyên quốc gia. Dưới ánh đèn neon rực rỡ là những tầng hầm sâu hun hút, chứa hàng nghìn máy chủ hoạt động ngày đêm. Mỗi giây trôi qua, hàng triệu dòng dữ liệu bị đánh cắp, hàng trăm giao dịch mờ ám được thực hiện. Một thống kê không chính thức cho thấy, chỉ trong một năm, đã có hơn 200.000 tài khoản ngân hàng ở Việt Nam bị xóa sạch tiền. Hơn 30 công ty vừa và nhỏ ở miền Nam rơi vào tình trạng phá sản chỉ vì một cú tấn công mạng bắt nguồn từ khu vực này. Một số chuyên gia còn khẳng định, lượng tiền điện tử bất hợp pháp chảy qua Tam Thái Tử mỗi tháng có thể lên tới hàng tỷ đô la Mỹ. Con số đó lạnh lẽo như những dòng số vô tri, nhưng phía sau là hàng chục nghìn gia đình mất trắng, hàng trăm người dân lâm vào cảnh nợ nần, tuyệt vọng. Người dân sống gần biên giới cảm nhận được mối nguy đó rõ hơn ai hết. Ban ngày, họ vẫn cày cấy, vẫn buôn bán nhỏ. Nhưng đêm xuống, ánh đèn mờ ảo bên kia biên giới hắt sang như một lời nhắc nhở. Họ biết rằng chỉ cần một sơ hở, dòng chảy tội phạm kia có thể vượt qua. Không phải bằng súng ống, mà bằng dữ liệu, bằng những mánh khóe tinh vi hơn cả đạn bom. Nỗi sợ ấy âm thầm ăn mòn từng gia đình, từng bản làng. Không chỉ dừng ở lừa đảo hay đánh cắp thông tin, Tam Thái Tử còn là điểm đến của những đường dây buôn người và vũ khí. Chỉ trong vòng 3 năm, có ít nhất 1.000 trẻ em từ nhiều quốc gia trong khu vực bị đưa tới đây. Họ biến thành công cụ kiếm tiền, thành con mồi cho những trò cá cược vô nhân tính. Mỗi tiếng gõ phím trong những tầng hầm ấy đồng nghĩa với một mạng người bị lừa gạt, một cuộc đời bị xóa bỏ. Nguy hiểm hơn, Tam Thái Tử không còn chỉ là vấn đề của Campuchia. Nó đã trở thành một vết thương hở ngay sát Việt Nam, một vết thương rỉ máu từng ngày. Bản đồ thế giới có thể chỉ coi nơi này là một chấm nhỏ, nhưng với Việt Nam, đó là một lỗ hổng an ninh. Từ Hà Nội, các chuyên gia an ninh mạng nhiều lần phát hiện dấu vết xâm nhập. Có thời điểm, trong vòng chưa đầy 48 giờ, hơn 10.000 địa chỉ IP tại Việt Nam bị quét sạch dữ liệu cá nhân. Một bệnh viện lớn ở miền Tây bị tê liệt hệ thống chỉ vì một cuộc tấn công giả mạo xuất phát từ Tam Thái Tử. Những con số này không còn là cảnh báo, nó là sự thật lạnh lùng mà cả xã hội phải đối diện. Thế giới biết, nhưng chọn cách yên lặng. Campuchia bất lực, còn các cường quốc thì coi như không nghe thấy, không nhìn thấy. Nhưng với Việt Nam, sự yên lặng ấy đồng nghĩa với việc phải sống chung với hiểm họa. Đằng sau những đêm tối tĩnh mịch ở vùng biên giới, từng mảng bóng tối của Tam Thái Tử vẫn lớn dần, như muốn nuốt trọn cả khu vực. Người dân có thể chưa thấy súng nổ, nhưng mỗi đồng tiền biến mất, mỗi dữ liệu bị đánh cắp đều là một viên đạn vô hình găm thẳng vào sự an toàn quốc gia. Trong một báo cáo mật, các chuyên gia ước tính rằng nếu Tam Thái Tử tiếp tục tồn tại thêm 5 năm nữa, nền kinh tế Việt Nam có thể mất hơn 30 tỷ đô la Mỹ vì các hoạt động phi pháp. Đó không chỉ là con số trên giấy. Đó là học phí của hàng triệu đứa trẻ, là những cánh đồng bỏ hoang, là những công trình dang dở, là tương lai bị đánh cắp. Và điều đáng sợ nhất là tất cả diễn ra không tiếng động, ngay sát cạnh ta. Đêm đó, đồng hồ điểm 0 giờ 20 phút, trong căn hầm của Cục An ninh mạng, chuỗi cảnh báo đỏ bất ngờ hiện lên, dày đặc như những vết thương. Tất cả đều dẫn về một tọa độ duy nhất: biên giới phía Tây Nam. Nguồn gốc xác định Tam Thái Tử. Không ai nói thêm lời nào. Họ hiểu rằng bóng tối đã vượt qua biên giới, và sự yên ắng hôm nay chỉ là khoảng lặng trước một cơn giông dữ. 0 giờ 45 phút, Hà Nội chìm trong đêm yên tĩnh, nhưng trong một căn phòng không có cửa sổ thuộc Bộ Quốc phòng. Ánh sáng trắng từ màn hình điện tử hắt lên những gương mặt nghiêm nghị. Trên tường, bản đồ khu vực biên giới phía Tây Nam hiện lên như một vết đỏ nhức nhối. Từng chấm sáng nhỏ đại diện cho các điểm nóng dữ liệu vừa được phát hiện. Không còn nghi ngờ gì nữa,
Mọi mũi tấn công mạng đều bắt nguồn từ Tam Thái Tử, không khí trong phòng nặng như chì. Hơn 10 sĩ quan cao cấp, ánh mắt dán vào bản đồ. Không ai cần giải thích thêm, bởi mỗi người đều hiểu rằng sự yên lặng kéo dài đồng nghĩa với việc đất nước sẽ bị bóp nghẹt từng ngày. Lúc này, một vị tướng già bước lên. Ông là người đã trải qua nhiều trận chiến, mái tóc bạc trắng nhưng ánh mắt vẫn rắn rỏi. Giọng ông trầm xuống, vang trong căn phòng lạnh. Thế giới chọn cách quay lưng. Campuchia bất lực, nhưng chúng ta không thể đứng nhìn. Chỉ trong vòng 2 tuần vừa qua, đã có hơn 15.000 tài khoản ngân hàng của người dân Việt Nam bị xóa sạch, hơn 300 doanh nghiệp bị tê liệt hệ thống, hàng trăm nghìn dữ liệu an ninh quan trọng bị dò quét. Những con số ấy giống như lời cảnh báo rằng Tam Thái Tử không còn là một vấn đề nằm ngoài biên giới, mà đã len lỏi vào từng ngóc ngách trong đời sống của người dân. Những con số lạnh lùng ấy là lý do để cuộc họp hôm nay không còn chỗ cho dò dự. Vị tướng dừng lại vài giây, nhìn quanh căn phòng. Sau đó, ông dứt khoát tuyên bố bắt đầu chiến dịch hỏa tinh. Câu nói vang lên như một mệnh lệnh khắc sâu trong không khí đặc quánh. Không ai phản đối, cũng không ai hỏi thêm. Tất cả đều hiểu, đây không phải lựa chọn, mà là con đường duy nhất. Kế hoạch được công bố ngay tại chỗ. 3 lực lượng sẽ cùng phối hợp. Đầu tiên là đặc nhiệm không quân, chịu trách nhiệm đổ bộ. 16 chiếc trực thăng tàng hình đã sẵn sàng, mỗi chiếc có thể mang theo 8 đến 10 lính tinh nhuệ. Tất cả đều được ngụy trang như máy bay cứu hộ để không gây chú ý. Thứ hai là đơn vị tác chiến mạng, với hơn 120 kỹ sư trẻ, những người đã dựng bản sao hoàn chỉnh hệ thống dữ liệu Tam Thái Tử để tìm cách vô hiệu hóa từ bên trong. Thứ ba là đội hỏa tinh, 80 chiến sĩ đặc biệt, lực lượng tinh nhuệ nhất của Việt Nam, chỉ được gọi khi mọi biện pháp khác đều thất bại. Không khí trong căn phòng căng thẳng đến mức có thể nghe rõ từng nhịp thở. Một sĩ quan trẻ đứng dậy, giọng anh không to nhưng rắn rỏi. Nếu chúng ta không hành động, ai sẽ bảo vệ những người dân vô tội? Câu nói ấy như một lời thề không chính thức. Tất cả những người có mặt đều gật đầu. Trên bàn, từng tập hồ sơ được ký xác nhận. Tất cả chỉ có một dòng chữ: không lùi bước. 1 phút sau, đồng hồ điểm sang 0 giờ 50 phút. Chiến dịch hỏa tinh chính thức được phê duyệt. Bên ngoài, Hà Nội vẫn yên tĩnh như chưa từng có gì xảy ra. Nhưng trong lòng thành phố, những bánh răng của một cỗ máy khổng lồ đã bắt đầu chuyển động từ các căn cứ ở miền Tây. Trực thăng được kiểm tra lần cuối. Ở các trung tâm giữ, liệu ngầm, kỹ sư an ninh mạng đang viết những dòng mã lệnh đầu tiên. Trong doanh trại, đội hỏa tinh ngồi bên nhau trong yên lặng, kiểm tra lại từng trang bị. Không ai nói, nhưng ánh mắt ai cũng sáng rực một niềm tin. Đêm hôm đó, Hà Nội không chỉ đối diện với một cuộc họp khẩn, mà còn đưa ra một tuyên ngôn âm thầm. Một tuyên ngôn rằng Việt Nam sẽ không cúi đầu trước bóng tối. Một tuyên ngôn rằng có những trận chiến không cần tiếng súng, nhưng vẫn quyết định vận mệnh của cả một dân tộc. 2 giờ sáng, bầu trời phía tây nam tối đặc, mây đen phủ kín như tấm màn khổng lồ. Bên dưới, cánh đồng trải dài vô tận đến rợn người. Nhưng ở độ cao 300 mét, 16 chiếc trực thăng tàng hình đang cắt ngang màn đêm, bay theo đội hình giăng cưa. Không tiếng động cơ gầm rú, chỉ có tiếng gió rít qua thân thép. Mỗi chiếc chở 8 đến 10 lính đặc nhiệm, gương mặt ai nấy đều che kín trong lớp mặt nạ tối màu. Ánh mắt họ lặng lẽ nhìn về phía trước, nơi một thành phố tội phạm đang sáng rực như hòn than đỏ giữa bóng tối. Phía đầu đội hình, 2 chiếc UAV tàng hình bay thấp, truyền tín hiệu trực tiếp về màn hình trong buồng lái. Trên đó hiện rõ từng con phố, từng nóc nhà, từng ánh đèn neon nhấp nháy ở Tam Thái Tử. Thành phố ấy không giống nơi nào khác. Nó rực sáng nhưng lại ẩn chứa mùi tử khí. Hơn 38 tòa nhà chọc trời vươn lên giữa đêm, nhiều sòng bạc, khách sạn, trung tâm dữ liệu hoạt động thâu đêm. Dưới những tấm biển quảng cáo rực rỡ là những tầng hầm chất đầy máy chủ, nơi hàng nghìn kẻ đang điều khiển dòng tiền và thông tin bất hợp pháp. Trong buồng lái, tín hiệu nhấp nháy liên tục, phi công giữ giọng bình tĩnh. Cách mục tiêu 17 km, toàn đội siết chặt dây đai, kiểm tra vũ khí lần cuối. Không ai nói với ai, nhưng tất cả đều hiểu rằng khoảnh khắc đặt chân xuống đất sẽ thay đổi hoàn toàn cục diện. Một viên sĩ quan trẻ khẽ đặt tay lên khẩu súng gắn trước ngực, nhưng đó không phải để nổ súng, mà chỉ để chắc chắn rằng mọi thứ đều nằm trong kiểm soát. 2 giờ 20 phút, đội hình trực thăng hạ thấp độ cao, chỉ còn cách mặt đất 50 mét. Bên ngoài cửa, gió rít dữ dội. Một chiến sĩ kéo tấm cửa trượt hé mở, mắt nhìn xuống bóng tối phía dưới. Cả khu Tam Thái Tử hiện ra như một khối ánh sáng. Từng dải đèn neon xanh đỏ nhấp nháy, từng cột khói trắng bốc lên từ những vũ trường dưới tầng hầm. Giữa đó là những tòa nhà trung tâm dữ liệu cao gần 30 tầng, nơi được xác định là trái tim của toàn bộ đế chế tội phạm. 2 giờ 30 phút, trên màn hình lớn đặt tại sở chỉ huy ở Hà Nội, tướng Khải dõi theo từng chấm sáng di chuyển dần vào vùng địch. Ông khẽ gật đầu, giọng khàn đi nhưng vẫn rõ ràng.
Chúng ta không đánh để chinh phục, chúng ta đánh để xóa đi nỗi sợ. Câu nói ấy vang lên trong tai nghe của toàn đội, giống như nhịp chống thúc dồn trước khi vào trận. 2 giờ 40 phút, tín hiệu an toàn được bật, cửa trực thăng mở rộng. Những sợi dây đen buông xuống, lấp lóa dưới ánh đèn hồng ngoại. Lính đặc nhiệm lần lượt trượt xuống, động tác nhanh gọn như những bóng ma. Không tiếng hô, không tiếng súng, chỉ còn tiếng gió xé rách màn đêm. Dưới chân họ, những mái nhà bê tông lạnh lẽo rung lên khẽ khàng. 2 giờ 45 phút, đội hỏa tinh chiếm lĩnh toàn bộ mái của 4 tòa nhà trung tâm. Ở khoảng cách chưa đầy 200 mét, những con bạc vẫn đang uống rượu, những tay cận vệ vẫn đang hút xì gà trong các sòng bạc. Không ai ngờ rằng, ngay trên nóc, những bóng người đã chuẩn bị đánh sập cả một đế chế. Các tổ kỹ thuật nhanh chóng gắn thiết bị phá khóa, từng tín hiệu đèn nhỏ lóe sáng báo hiệu hệ thống điện của tòa nhà đang bị vô hiệu hóa. Trong không gian tối đặc, từng hơi thở của lính đặc nhiệm nghe rõ như tiếng trống trận. Họ không được phép sai một động tác, mỗi người một nhiệm vụ. Đội đột nhập, đội kỹ thuật, đội yểm trợ, tất cả phối hợp bằng tín hiệu ánh sáng thay vì lời nói. Mọi động tác đều được tính bằng giây. Một ánh đèn xanh lóe lên, nghĩa là cửa an toàn. Một ánh đèn đỏ nhấp nháy, nghĩa là kẻ địch xuất hiện. Nhưng đêm hôm đó, cả thành phố vẫn chìm trong sự vô tư mù quáng của những kẻ tưởng mình bất khả xâm phạm. 2 giờ 50 phút, tín hiệu cuối cùng từ UAV truyền về sở chỉ huy. Thành phố đã nằm trong tầm kiểm soát. Đội trưởng Trung úy Minh nhìn qua ống kính hồng ngoại. Bên dưới là những phòng máy chằng chịt dây cáp, những dãy máy chủ chạy đỏ rực. Anh siết chặt dây đai, khẽ thầm thì như tự nhắc nhở. Nếu không hành động ngay, hàng triệu người sẽ còn mất đi tất cả. Lời nói chìm trong tiếng gió, nhưng ánh mắt của anh và đồng đội sáng rực một niềm tin chung. Khi bánh chân đầu tiên chạm xuống mái trung tâm dữ liệu, màn đêm như vỡ ra. Cả khu Tam Thái Tử vẫn rực sáng phía dưới, nhưng trong yên lặng tuyệt đối, một cơn bão thực sự đã bắt đầu. Và đó là khoảnh khắc thế giới không hay biết rằng Việt Nam vừa chính thức bước vào một trận chiến đặc biệt nhất. Một trận chiến trong bóng tối, nơi không có chỗ cho sai lầm. 3 giờ 10 phút sáng, cả khu Tam Thái Tử vẫn sáng rực đèn neon, nhạc trong các vũ trường vang vọng, những bàn cờ bạc vẫn đông nghịt người. Nhưng trên cao, những bóng người lặng lẽ đã chiếm lĩnh mái của 4 tòa nhà quan trọng nhất. Mọi thứ chuẩn bị bước sang một giai đoạn mới. 3 giờ 15 phút, tín hiệu xanh đầu tiên được bật. Trong nháy mắt, toàn bộ hệ thống điện của khu trung tâm bất ngờ tắt phụt. Ánh sáng neon rực rỡ biến mất. Cả thành phố rơi vào bóng tối đặc quánh. Tiếng nhạc bị ngắt. Màn hình sòng bạc tắt ngóm. Những chiếc máy tính đột ngột đứng hình. Người dân hoang mang nhìn quanh, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Chỉ có các đội đặc nhiệm biết rõ. Đây là khoảnh khắc mở màn cho một đêm không thể quay ngược. Trong vòng chưa đầy 10 giây, mạng Internet toàn bộ khu vực bị vô hiệu hóa. Gần 1.000 máy chủ đang hoạt động đồng loạt ngừng chạy. Trên các tầng hầm, đèn giám sát chớp lóe rồi tắt, để lại màn hình đen thui. Cả hệ thống điều hành trị giá hàng tỷ đô la Mỹ bị cắt đứt chỉ trong một lệnh ngắn gọn từ đội kỹ thuật. 3 giờ 20 phút, cửa thép đầu tiên của trung tâm dữ liệu bị phá tung. Tiếng nổ không vang lớn, chỉ là tiếng kim loại bật ra khô khốc, rồi câm bặt. Đội hỏa tinh tràn vào như bóng ma, mỗi người lao về một hướng. Không có tiếng quát, không có một phát đạn, chỉ có động tác gọn gàng, lạnh lùng. Trong vòng 3 phút, 3 tầng hầm chứa hơn 420 máy chủ được kiểm soát hoàn toàn. Dữ liệu đang truyền đi lập tức bị chặn. Hơn 200 tỷ tệp thông tin được đóng băng ngay tại chỗ. Ở tầng trên, những đội khác đồng loạt hành động. Cửa phòng làm việc của các đầu mối quan trọng lần lượt bị phá. 12 phòng riêng, nơi các nhóm kỹ sư tội phạm vận hành hệ thống lừa đảo quốc tế đều bị vô hiệu hóa trong vòng chưa đầy 5 phút. Hơn 130 đối tượng bị khống chế tại chỗ. Không một ai kịp gọi điện cầu cứu. 3 giờ 30 phút, tầng 28 của tòa nhà chính. Thủ lĩnh Tam Thái Tử, kẻ được Interpol truy nã suốt nhiều năm, vẫn ngồi trong căn phòng bọc thép. Khi hệ thống điện tắt, hắn tưởng chỉ là sự cố kỹ thuật. Nhưng khi cửa thép rung lên, hắn biết điều không thể tránh. Trong tay hắn là ly rượu vang còn sóng sánh. Hắn đập mạnh xuống sàn, mảnh thủy tinh vỡ tung. Hắn hét lên trong tuyệt vọng. Là ai? Ai dám? Nhưng cánh cửa bật tung, bóng áo đen tràn vào như cơn bão không báo trước. Không tiếng trả lời, chỉ có một bàn tay nặng như thép đặt xuống vai hắn. Câu nói vang khẽ, lạnh lẽo. Công lý không cần to tiếng. 3 giờ 40 phút, toàn bộ trung tâm điều hành tội phạm quốc tế rơi vào tay đặc nhiệm Việt Nam. Hơn 215 đối tượng bị bắt giữ. Trong các tầng hầm, đội kỹ thuật phát hiện kho dữ liệu khổng lồ, hơn 1 triệu GB thông tin, danh sách quan chức nước ngoài nhận hối lộ, các bản ghi giao dịch phi pháp trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ. Mỗi tệp dữ liệu được thu giữ giống như một mũi dao cắm thẳng vào mạng lưới ngầm quốc tế. Trong sở chỉ huy ở Hà Nội, bản đồ điện tử hiện lên từng chấm đỏ tắt dần. Mỗi chấm tắt đi đồng nghĩa với một điểm dữ liệu bị khóa, một trung tâm bị vô hiệu hóa. Chỉ sau 45 phút,
Bản đồ từng sáng rực như vết thương giờ đã trở thành một khoảng tối lim. Tướng Khải ngồi ai am, đôi mắt sâu thẳm. Ông không cần phải ra lệnh thêm. Tất cả đã được hoàn tất theo đúng kế hoạch. 3 giờ 50 phút, các đội đặc nhiệm bắt đầu thu dọn. Trong những căn phòng rộng lớn, hàng trăm ổ cứng được niêm phong. Từng đối tượng bị dẫn đi, tay trói gọn, mắt cúi gằm. Không có thương vong, không có tiếng súng, chỉ có sự yên lặng nặng nề. Ở dưới phố, những con bạc run, giày bỏ chạy. Người dân Campuchia chứng kiến cảnh tượng lạ lùng. Một đế chế tưởng bất khả xâm phạm sụp đổ chỉ trong chưa đầy 1 giờ. Khi chiếc còng cuối cùng khóa lại trên cổ tay thủ lĩnh Tam Thái Tử, cả thành phố rơi vào trạng thái lặng ngắt. Đám cận vệ từng ngạo mạn giờ cúi đầu không dám chống cự. Những máy chủ vốn phát sáng liên tục giờ chỉ còn là những khối sắt lạnh. Mùi khói điện tử hòa vào không khí. Bên ngoài trời vẫn tối đặc, nhưng trong bóng tối đó một chiến thắng không máu đã được viết nên. 4 giờ sáng, tín hiệu báo về Hà Nội. Toàn bộ mục tiêu đã được kiểm soát. Không một người dân nào bị thương, không một đặc nhiệm nào gục ngã. Chỉ có một dấu gạch chéo lạnh lùng trên bản đồ. Khu Tam Thái Tử đã biến mất. 5 giờ sáng tại Washington. Trong phòng điều hành Lầu Năm Góc, hàng chục màn hình lớn đồng loạt sáng rực. Hệ thống cảnh báo toàn cầu báo một sự kiện quân sự không xác định tại biên giới Campuchia. Báo cáo ghi ngắn gọn: không thương vong, không giao tranh. Chỉ có một khu vực tội phạm quốc tế biến mất trong vòng chưa đầy 1 giờ. Một cố vấn an ninh Mỹ ngồi lặng vài giây rồi thốt lên: ai đủ khả năng làm điều đó mà không nổ một viên đạn? Trên màn hình, dòng chữ nhỏ hiện lên: Việt Nam. Tại Tokyo, các kênh truyền hình quốc gia phát bản tin đặc biệt. Hình ảnh lính Việt Nam dìu trẻ em ra khỏi hầm ngầm, trao chai nước, phát những chiếc bánh nhỏ cho người dân Campuchia. Một học giả nổi tiếng bình luận ngay trên sóng trực tiếp: Việt Nam không chiến đấu vì danh tiếng, họ chiến đấu vì sự an toàn của cả khu vực. Chính cách đó khiến họ trở thành biểu tượng. Câu nói ấy nhanh chóng lan rộng, được chia sẻ hàng triệu lần chỉ trong vài giờ. Ở châu Âu, từ Paris đến Berlin, báo chí đồng loạt chạy tít lớn: phép màu ở Đông Dương, một cuộc tấn công sạch nhất trong thế kỷ. Các tòa soạn so sánh chiến dịch này với những điển hình can thiệp nhân đạo hiếm hoi trong lịch sử. Họ nhấn mạnh con số gây sốc: 215 đối tượng tội phạm bị bắt, hơn 1 triệu gigabyte dữ liệu phi pháp bị thu giữ, hàng chục tỷ đô la Mỹ bị phong tỏa chỉ sau một đêm. Nhưng điều khiến cả thế giới kinh ngạc là không có máu đổ, không có dân thường nào bị thương. Trái ngược với sự ca ngợi đó, Bắc Kinh triệu tập cuộc họp khẩn của Bộ Ngoại giao. Bầu không khí trong căn phòng chật kín các quan chức căng như dây đàn. Một phát ngôn viên tuyên bố trước báo chí: Việt Nam đã vi phạm chủ quyền Campuchia. Đây là hành động không thể chấp nhận. Nhưng khi những hình ảnh trẻ em được giải cứu phát trên màn hình lớn, cả hội trường báo chí yên lặng. Không một nhà báo nào chất vấn, không một ai vỗ tay. Chỉ còn lại sự lúng túng khó che giấu. Tại Liên Hợp Quốc ở New York, phiên họp đặc biệt được mở gấp. Phái đoàn Mỹ ca ngợi Việt Nam là quốc gia đã hành động khi thế giới quay lưng. Đại diện Nhật Bản gọi đây là bài học của thời đại, nơi đạo lý mạnh hơn súng đạn. Đại diện Trung Quốc phản đối quyết liệt. Nhưng khi những đoạn video dân thường Campuchia khóc cảm ơn lính Việt Nam hiện trên màn chiếu, cả hội trường rơi vào yên lặng. Một nhà ngoại giao châu Phi đứng lên, giọng chậm rãi: không phải ai mạnh cũng đúng. Nhưng hôm nay, những người nhỏ bé đã dạy chúng ta thế nào là chính nghĩa. Lời nói vừa dứt, cả hội trường đứng lên vỗ tay kéo dài nhiều phút. Ở Phnom Penh, chính quyền Campuchia câm lặng, không đưa tin. Nhưng người dân thì biết. Họ tận mắt nhìn thấy những người lính mặc áo xanh không cướp phá, không bắn phá, chỉ lặng lẽ rút đi sau khi mọi thứ đã yên. Một bà lão Khmer run run nắm tay con trai thì thầm: mẹ tưởng sẽ chẳng bao giờ thấy bình yên ở đây nữa. Những lời cảm ơn bằng tiếng Khmer bắt đầu lan trên mạng xã hội. Chỉ trong 24 giờ, hàng triệu đoạn video ngắn xuất hiện, ghi lại cảnh lính Việt Nam giúp dân dựng lại mái nhà, đưa người già ra khỏi hầm, chia sẻ từng bình nước. Dư luận toàn cầu chia rẽ. Một bên gọi đây là chiến dịch của công lý và lòng nhân, bên kia lo ngại, cho rằng một quốc gia nhỏ dám vượt biên giới có thể tạo ra tiền lệ nguy hiểm. Nhưng bất kể quan điểm ra sao, tất cả đều phải thừa nhận một điều: Việt Nam đã viết lại định nghĩa về sức mạnh. Một quốc gia không cần súng đạn để khiến thế giới phải bàng hoàng. Một quốc gia có thể thay đổi cán cân bằng cách đứng về phía ánh sáng. 24 giờ sau khi Tam Thái Tử sụp đổ, biên giới phía Tây Nam bất ngờ sáng đèn báo động. Trên màn hình radar của trạm gác số 7 xuất hiện những chấm sáng di chuyển bất thường từ hướng rừng rậm Campuchia. Ban đầu chỉ là vài tín hiệu nhỏ, nhưng chỉ sau 10 phút, hệ thống ghi nhận cả một nhóm đông tới 60 người. Trang bị vũ khí hiện đại, đội hình di chuyển có tổ chức, không có quốc kỳ, không có quân phục. Chỉ có những bóng đen lầm lũi tiến sâu vào vùng cấm. 3 giờ sáng, gió từ sông thổi và mang theo hơi nước lạnh buốt. Các sĩ quan trực ban báo cáo khẩn về sở chỉ huy. Tướng Khải nhận được tin trong vòng 1 phút. Ông không bất ngờ.
Khi một đế chế tội phạm bị xóa sổ, bóng tối chắc chắn sẽ tìm cách quay lại. Nhưng lần này, chúng không phải hacker ngồi sau bàn phím. Chúng là lính đánh thuê đến từ nhiều nơi, những kẻ được trả hàng triệu đô la để phục thù. Ở trạm gác biên giới, đèn tín hiệu chuyển sang cấp độ đỏ. Trung úy Minh cùng tổ trinh sát đặc biệt được lệnh triển khai. 9 người băng qua khu rừng rậm, mang theo thiết bị định vị, ống nhòm hồng ngoại và vũ khí không sát thương. Không có tiếng nói cười, chỉ có tiếng bước chân thấm vào đất ẩm. Trên cao, UAV lặng lẽ bay theo, gửi về từng hình ảnh rõ rệt. Những bóng đen di chuyển nhanh, vai khoác súng tiểu liên, mắt láo liên. Họ biết rõ mình đang xâm nhập, và họ sẵn sàng nổ súng nếu bị phát hiện. 3 giờ 15 phút, khoảng cách còn 2 km, nhóm vũ trang bắt đầu tản đội hình. Rõ ràng được huấn luyện bài bản. Một số mang theo thiết bị gây nhiễu tín hiệu, một số khác đặt bẫy cảm biến dọc đường mòn. Trung úy Minh ra hiệu cho đồng đội dừng lại. Anh nhìn qua ống kính, thầm thì như nói với chính mình: chúng muốn khơi chiến. Một người lính bên cạnh đáp khẽ: không, chúng muốn ta mất bình tĩnh. 3 giờ 20 phút. Bất ngờ, những quả pháo sáng tự động được kích hoạt. Ánh sáng trắng xé rách màn đêm, chiếu thẳng xuống nhóm vũ trang. Cả khu rừng sáng rực như ban ngày. Những bóng đen giật mình, quay cuồng tìm chỗ nấp. Nhưng đã muộn. Hệ thống loa ngụy trang bật lên, phát cảnh báo bằng 3 thứ tiếng. Các người đang ở trong khu vực cấm, hạ vũ khí. Bao vây khép chặt từ 4 hướng. Hơn 30 lính biên phòng Việt Nam từ trong rừng hiện ra, bao trùm toàn bộ khu vực. Những kẻ được thuê lập tức rút súng. Nhưng tia laser đỏ từ UAV chiếu xuống ngực chúng, nhấp nháy lạnh lùng. Bất kỳ động tác nào cũng đồng nghĩa với bị khóa gọn. Trong vòng 10 phút, toàn bộ 60 đối tượng bị trói gọn. Không một viên đạn nào phải bắn ra. Khi kiểm tra ba lô, các sĩ quan tìm thấy hộ chiếu giả của nhiều quốc tịch, từ Đông Âu tới Trung Đông. Vũ khí mang nhãn hiệu của một tập đoàn sản xuất ở nước ngoài. Đáng chú ý hơn cả là thiết bị truyền tin có ký hiệu của một công ty an ninh tư nhân nổi tiếng, từng bị cáo buộc dính líu tới nhiều cuộc chiến ngầm. 3 giờ 40 phút, toàn bộ đối tượng được đưa về trại giam tạm thời gần biên giới. Báo cáo ban đầu khiến sở chỉ huy rùng mình. Nhóm này không phải dân thường, càng không phải tàn dư vặt vãnh. Đây là một đơn vị lính đánh thuê chuyên nghiệp, được đào tạo kỹ năng chiến đấu, mang trang bị ngang với quân chính quy. Ai đó đã bỏ ra hàng chục triệu đô la để đưa chúng tới đây, chỉ với một mục tiêu duy nhất: gửi thông điệp trả thù. Không ai được phép làm điều Việt Nam vừa làm ở Tam Thái Tử. Trong căn phòng chỉ huy, tướng Khải ngồi IM, mắt dán vào màn hình điện tử. Ông khẽ gật đầu. Bóng tối đã phản công, nhưng ông không ra lệnh nổ súng. Ông chỉ nói ngắn gọn: nếu chúng muốn thổi tắt ánh sáng, chúng ta chỉ cần thắp sáng mạnh hơn. Và từ khoảnh khắc đó, toàn tuyến biên giới được nâng lên cấp độ cảnh giác tuyệt đối, không bắn trả trừ khi bị tấn công, không đáp trả bằng bạo lực. Chỉ có một con đường: đáp lại bằng sự thật và sự kiểm soát tuyệt đối. Đêm hôm ấy, bầu trời biên giới không còn yên ắng, nhưng không phải bởi tiếng súng, mà bởi ánh sáng trắng loang khắp cánh rừng, như lời nhắc nhở. Sự yên bình mà Việt Nam vừa mang lại vẫn còn mong manh, và bóng tối sẽ còn tìm cách quay lại. Nhưng lần này, nó đã biết biên giới này không dễ để xuyên qua. Sau khi màn đêm lắng xuống và Tam Thái Tử đã bị vô hiệu hóa, một trận chiến khác lặng lẽ nổ ra, không phải giữa súng đạn, mà giữa hình ảnh và lời nói. Chỉ trong vài giờ, một hệ sinh thái tin giả được kích hoạt, giống như một quả cầu tuyết. Video cắt ghép, bài viết bịa đặt, tài khoản ảo đồng loạt phun tin. Mạng xã hội bùng nổ với những đoạn clip giả mạo cho thấy lính Việt Nam nổ súng vào dân thường, hình ảnh bị cắt ghép lồng ghép âm thanh giả, rồi được lan truyền như trong chóng. Con số khiến người ta phải giật mình. Trong vòng 48 giờ đầu, hơn 3.000 video ngắn cắt ghép xuất hiện trên các nền tảng phổ biến. Hơn 12.000 tài khoản ảo cùng lúc nhảy vào bình luận, tạo sóng tranh cãi. Ước tính sơ bộ cho thấy chiến dịch phủ tin giả đạt hơn 120 triệu lượt xem trong vòng một ngày. Không phải ngẫu nhiên chứ. Đó là một cuộc tấn công có tổ chức, được thiết kế để làm xói mòn lòng tin và đẩy dư luận vào hướng có lợi cho kẻ chủ mưu. Các cơ chế lan truyền cũng đặc chế giống chiến trường thực. Những đoạn clip cắt ghép được chỉnh sửa để đánh vào cảm xúc, đặt tựa đề kích động, rồi dùng bot để đẩy thăng hạng. Một số tài khoản tờ báo nước ngoài bị mua chuộc đăng bài giả, vài kênh tin tức nhỏ ở nước ngoài nhận tiền để đưa tin sai lệch. Một nhóm chuyên gia phân tích mạng công khai danh sách hơn 800 nguồn phát tán chính. Nhiều trong số đó có liên hệ với các tổ chức từng kiếm lợi từ hệ thống Tam Thái Tử trước đây. Trên mặt báo quốc tế, phản ứng ban đầu là hỗn loạn. Một số tờ báo đưa tiêu đề nặng nề, chỉ trích hành động vượt biên. Các bình luận mạng nhanh chóng biến Việt Nam thành mục tiêu tranh luận. Câu chuyện dần bị kéo ra khỏi bản chất thực tế để chạy theo những luận điệu đối lập, anh hùng hay kẻ xâm lược. Trong lúc đó, những kẻ chủ mưu tin rằng
chỉ cần đủ tiếng ồn, công lý sẽ chìm trong hỗn độn. Nhưng có một điều họ đã tính thiếu. Việt Nam không đáp trả bằng tranh luận ăn thua về ngôn từ. Thay vì phản ứng dữ dội, Hà Nội chọn yên lặng chiến lược. Bộ Ngoại giao cùng các cơ quan liên quan tập trung thu thập bằng chứng, chuẩn bị một cú phản công có sức nặng của sự thật. Trong vòng 72 giờ, một bản hồ sơ mật dài hơn 6.000 trang, gồm ảnh vệ tinh, log server, lời khai bị can và bản sao dữ liệu bị tịch thu, được chuyển tới Liên Hợp Quốc, ASEAN và một số tòa báo độc lập uy tín. Cú lật ngược nhanh và sắc. Những đoạn video cắt ghép bị bóc tách khớp từng khung hình, âm thanh giả bị phân tích chuyên sâu, nguồn gốc bot được truy dấu tới cụm máy chủ nằm ở một vài quốc gia. Báo cáo minh bạch kèm bằng chứng trực tiếp được công bố, không phải bằng lời lẽ kêu gào mà bằng dữ liệu. Các tòa soạn lớn buộc phải nhìn lại, nhiều bài chỉ trích bị rút lại, một vài kênh tin phải sửa lỗi công khai. Hiệu ứng lan tỏa mạnh hơn cả một chiến dịch tuyên truyền. Một phóng sự điều tra độc lập chỉ ra rằng hơn 40% nội dung bôi nhọ xuất phát từ chính những nhóm từng bị mất lợi ích sau khi Tam Thái Tử sụp đổ. Hàng chục triệu người bắt đầu thấy rõ kẻ nào đang dắt mũi dư luận. Những clip do dân thường quay cảnh lính Việt Nam giúp đỡ trẻ em, phát nước, dựng trạm điện bỗng nổi lên với sức mạnh đối chứng. Trong vòng một tuần, video do người dân Campuchia đăng đạt hơn 70 triệu lượt xem, kèm theo hàng triệu bình luận cảm ơn. Cái hay nhất của cuộc đấu này là cách nói bằng sự thật. Khi đối thủ tung ra giả tưởng, phía Việt Nam đáp lại bằng bằng chứng. Khi đối thủ thổi phồng cảm xúc, Hà Nội công bố con số, thời gian, tọa độ. Cách làm đó bóc trần thể chế lan truyền thông tin giả, khiến dư luận dần chuyển từ hoang mang sang minh định. Chiến trường truyền thông cho thấy một điều không thể chối cãi. Thời đại hiện nay, chiến thắng không chỉ dựa vào vũ lực mà còn vào năng lực kiểm soát thông tin. Kẻ nắm được câu chuyện thực sự sẽ chiếm ưu thế. Và trong trận đấu này, bằng chứng đã trở thành vũ khí sắc bén nhất. Một tuần sau khi dư luận quốc tế lắng xuống, Việt Nam lại đối mặt với một trận chiến mới. Không còn bóng đen di chuyển trên biên giới. Lần này kẻ thù chọn một mặt trận vô hình, không gian mạng. Đêm hôm đó, vào lúc 2 giờ 7 phút sáng, hệ thống giám sát tại Hà Nội báo động đỏ. Hơn 1 triệu địa chỉ IP từ nước ngoài đồng loạt tràn vào, tấn công dữ liệu y tế, ngân hàng và cổng thông tin chính phủ. Các dòng mã độc len lỏi như cơn dịch, nhân bản và bùng phát trong vòng vài giây. Trên màn hình khổng lồ, trong hầm dữ liệu quốc gia, từng dòng lệnh hiện lên liên tục. Các kỹ sư trẻ hốt hoảng báo cáo, chúng đang đánh vào hệ thống y tế. Nếu thành công, hàng trăm bệnh viện có thể tê liệt, hàng triệu hồ sơ bệnh nhân có nguy cơ bị xóa sạch. Mức độ nguy hiểm chưa từng có. Đây không còn là một cuộc xâm nhập lén lút, mà là đòn trả thù toàn diện. Chỉ huy tác chiến mạng đứng dậy, giọng dứt khoát, kích hoạt Liên Hoa. Liên Hoa, hệ thống AI phòng thủ tuyệt mật mà Việt Nam đã âm thầm phát triển nhiều năm. Cái tên được đặt theo hình ảnh hoa sen, loài hoa mọc từ bùn nhưng luôn vươn thẳng, thanh sạch. Hệ thống này không chỉ chặn mà còn phản chiếu. Nó không trả đòn bằng bạo lực dữ liệu mà dùng chính dòng tấn công để bẻ cong, gửi trả lại. Giống như cánh sen nở từng lớp, vừa đón vừa đẩy. 2 giờ 10 phút sáng, Liên Hoa khởi động. Từ trung tâm dữ liệu, hàng nghìn máy chủ vận hành đồng bộ, tạo thành mạng lưới mô phỏng chuyển động của một bông sen nở. Thay vì dựng tường lửa chặn đứng, Liên Hoa mở ra từng lớp ảo, dẫn dòng mã độc trượt vào, rồi bất ngờ gặp lại. Kẻ tấn công bị cuốn vào vòng lặp vô tận, tự giam mình trong mê cung dữ liệu. Chỉ trong 10 phút, những trung tâm điều hành ở Singapore, Bắc Kinh và Moscow đồng loạt báo lỗi nghiêm trọng. Các hệ thống từng là nguồn phát tán bị phản chiếu dữ liệu ngược, khiến máy chủ quá tải. Một chuyên gia an ninh quốc tế kinh ngạc thốt lên. Chưa từng thấy một quốc gia nhỏ mà sở hữu công nghệ phản công tinh vi đến vậy. Sau 4 giờ, cơn bão mạng kết thúc, không một cổng trọng yếu nào của Việt Nam bị sập. Toàn bộ dữ liệu quốc gia an toàn. Trên màn hình ở Hà Nội, chỉ còn lại một dòng báo cáo ngắn gọn. Liên Hoa khép cánh, kẻ địch tự rút lui. Những con số khiến cả thế giới ngỡ ngàng. Hơn 3 triệu đợt tấn công bị phản chiếu, 12.000 địa chỉ IP nguồn bị vô hiệu hóa, trong đó có nhiều máy chủ của các công ty an ninh tư nhân nước ngoài. Việt Nam không chỉ phòng thủ thành công, mà còn chứng minh rằng trí tuệ có thể thay thế cho sức mạnh thuần túy. Khi bình minh lên trên Hồ Tây, tướng Khải nhìn qua khung cửa sổ mờ sương. Ông khẽ nói với người phụ tá, có những trận chiến không cần thắng người khác, chỉ cần thắng được nỗi sợ trong chính mình. Và Liên Hoa chính là minh chứng. Trong bản tin sáng hôm đó, truyền hình quốc gia chỉ phát một dòng duy nhất. Hệ thống quốc gia hoạt động ổn định. Cảm ơn những người đã bảo vệ sự yên bình trong yên lặng. Không ai được gọi tên, không có tiếng vỗ tay. Nhưng trong mắt những kỹ sư trẻ vừa rời khỏi hầm dữ liệu, ánh sáng rực rỡ của Liên Hoa vẫn còn cháy mãi. Một tuần sau chiến dịch, ở vùng đất từng là ổ tội phạm Tam Thái Tử, khung cảnh đã đổi khác hoàn toàn. Thay vì tiếng máy chủ rền rĩ, thay vì mùi thuốc súng,
Giờ đây là tiếng trẻ con cười vang và tiếng búa đóng gỗ lách cách. Những người lính từng trượt dây từ trực thăng xuống giữa đêm, giờ khoác áo thường phục, lặng lẽ dựng lại từng mái nhà. Ở một khu làng nhỏ ven sông, đội bác sĩ quân y Việt Nam dựng lên 3 trạm y tế dã chiến. Chỉ trong 5 ngày, hơn 2.000 người dân được khám và phát thuốc miễn phí. 160 trẻ em bị suy dinh dưỡng được chăm sóc. 12 ca phẫu thuật khẩn cấp được tiến hành ngay trong lán trại dựng tạm. Người dân Campuchia ngỡ ngàng. Họ từng sợ hãi khi nghe cái tên đặc nhiệm, nhưng giờ đây lại thấy những bàn tay ấy đang cẩn thận đặt ống nghe lên ngực con trẻ, đang kiên nhẫn bón từng thìa cháo loãng cho một đứa bé gầy gò. Không chỉ là y tế, các kỹ sư công binh Việt Nam cũng lao vào tái thiết. 5 trạm điện bị phá hỏng trong trận nổ trước đó được dựng lại nguyên vẹn. Chỉ trong 10 ngày, hơn 14 km đường dây điện mới được kéo. Ánh sáng quay lại với 11 ngôi làng từng chìm trong bóng tối suốt nhiều năm. Mỗi bóng đèn bật sáng không chỉ là tiện nghi, mà còn là lời nhắc rằng nơi đây đã thoát khỏi xiềng xích của tội phạm. Ở một cây cầu gỗ bị sập bắc qua kênh, lính đặc nhiệm thay nhau vác từng thanh gỗ, đóng từng chiếc đinh. Hình ảnh họ vai kề vai với thanh niên Khmer dựng lại nhịp cầu được người dân quay bằng điện thoại, chia sẻ hàng chục, triệu lần trên mạng. Dòng chú thích giản dị nhưng gây xúc động mạnh. Họ không đến để chiếm, họ đến để trả lại ánh sáng. Số liệu từ chính quyền địa phương khiến nhiều người rơi nước mắt. Trong vòng 3 tuần, hơn 1.600 dân thường được giải cứu khỏi các hầm ngầm từng là nơi giam giữ nạn nhân buôn người. 128 phụ nữ và trẻ em được đưa về đoàn tụ cùng gia đình. 5 trường học dã chiến được dựng ngay trên nền đất từng là trụ sở tội phạm. Hơn 2.000 cuốn vở, bút chì và bàn ghế học sinh được chuyển từ biên giới Việt Nam sang để những đứa trẻ Khmer có thể cắp sách đến lớp thay vì sống trong nỗi sợ hãi. Các nhà báo quốc tế tới tận nơi chứng kiến. Một phóng viên Đức viết trong bài tường thuật: "Tôi đến để tìm một cuộc chiến, nhưng tôi chỉ thấy những người lính bón cháo cho trẻ em. Tôi chỉ thấy kỹ sư kéo dây điện và bác sĩ vá lại vết thương cho dân làng." Bức ảnh người lính trẻ Việt Nam ôm một bé gái Khmer trên tay lan truyền toàn cầu, đạt hơn 80 triệu lượt chia sẻ chỉ trong vài ngày. Không cần chú thích, chỉ cần ánh mắt hiền hậu và nụ cười nhẹ trên gương mặt lấm lem bụi, cảm xúc lan rộng vượt ngoài khu vực. Nhiều tờ báo lớn gọi đây là cuộc chiến nhân bản nhất thế kỷ. Họ nhấn mạnh, chưa từng có một chiến dịch quân sự nào kết thúc bằng nhiều trường học hơn số súng thu giữ, bằng nhiều trẻ em được cứu hơn số đạn được bắn. Một nhà phân tích Nhật Bản nói trên sóng truyền hình, Việt Nam không chỉ giải quyết một ổ tội phạm, họ gieo mầm cho tương lai. Trong bức tranh ấy, số liệu không còn là những con số lạnh lùng. 1.600 người dân được cứu chính là 1.600 cuộc đời mới. 5 trường học dựng lên chính là 5 tia sáng kéo cả vùng khỏi bóng tối. Hàng chục km đường dây điện không chỉ nối liền lưới điện mà còn nối lại niềm tin giữa hai dân tộc. Và ở vùng biên giới ấy, khi mặt trời xuống thấp, ta lại thấy những bóng áo xanh ngồi bên đống lửa ăn bát cơm nguội cùng dân làng. Không ai nhắc tới chiến công, không ai nói tới vinh quang. Họ chỉ kể chuyện gia đình, chuyện mùa lúa quê nhà. Nhưng trong ánh mắt những người dân Khmer, họ đã là biểu tượng của sự nhân hậu. Một tháng sau chiến dịch, tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, phiên họp đặc biệt được mở ra. Lần đầu tiên, một quốc gia nhỏ bé ở Đông Nam Á trở thành trung tâm của diễn đàn lớn nhất hành tinh. Trên màn hình khổng lồ, những hình ảnh lính Việt Nam dựng cầu, bác sĩ Việt Nam bế trẻ em Campuchia được chiếu đi chiếu lại. Cả hội trường đứng dậy vỗ tay kéo dài. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc kết luận bằng một câu ngắn gọn nhưng vang vọng: không phải vì họ mạnh, mà vì họ đúng. Trong báo cáo dày hơn 300 trang, Liên Hợp Quốc chính thức công nhận chiến dịch Chớp Đỏ như một mô hình điển hình của can thiệp nhân đạo hòa bình thế kỷ 21. Lời lẽ sắc lạnh nhưng đầy trọng lượng, không thương vong, không đổ máu. Nhưng kết quả làm cả hệ thống tội phạm quốc tế rung chuyển. Chỉ trong vòng 6 tuần, hơn 36 tổ chức rửa tiền ngầm ở châu Á và châu Âu bị tan rã. Ước tính hơn 45 tỷ đô la Mỹ, dòng tiền đen biến mất khỏi các kênh ngầm. Hàng trăm trùm tội phạm bị bắt hoặc phải lẩn trốn. Một đế chế ngầm tưởng bất khả xâm phạm đã sụp đổ chỉ sau một đêm và hiệu ứng còn kéo dài hàng tháng. Báo chí quốc tế đồng loạt ca ngợi. Tờ Washington Post viết, Việt Nam không cần bom nguyên tử, họ có lòng tự trọng và thế là đủ. Tờ Le Monde ở Pháp gọi đây là cuộc chiến sạch nhất trong lịch sử hiện đại. Nikkei của Nhật nhận định, Việt Nam đã thay đổi khái niệm về chiến lược quốc phòng từ sức mạnh súng đạn sang sức mạnh đạo lý. Ở Đức, một học giả bình luận trên truyền hình quốc gia, tôi đã đi qua nhiều chiến trường, nhưng đây là lần đầu tiên tôi thấy một đội quân rời đi mà không mang theo gì ngoài lòng nhân. Những câu nói ấy vang vọng trên khắp mạng toàn cầu, trở thành khẩu hiệu được dịch ra hàng chục ngôn ngữ trên các diễn đàn quốc tế. Cụm từ Việt Nam Redlining đứng đầu xu hướng trong nhiều tuần liền. Người ta tranh luận, phân tích, nhưng rồi cuối cùng đều phải thừa nhận, một quốc gia nhỏ đã khiến cả trật tự thế giới phải nhìn lại. Tại Hà Nội, những con phố buổi sáng vẫn yên bình, loa phường vẫn vang bản nhạc quen thuộc.
Nhưng trong các bản tin quốc tế, Việt Nam được gọi bằng những cái tên chưa từng có. Ngọn đèn của Đông Nam Á, biểu tượng công lý của thế kỷ 21, dân tộc nhỏ dám đi con đường không ai dám bước. Trong khi đó, ở thế giới ngầm, những tàn dư của Tam Thái Tử rơi vào hỗn loạn, các tập đoàn tội phạm mất nguồn tài chính, những đường dây buôn người tan vỡ, nhiều thủ lĩnh từng ngạo mạn giờ phải cầu cứu chính quyền nước họ xin ân xá. Một nhà nghiên cứu an ninh quốc tế nhận xét, Việt Nam không chỉ xóa một khu tội phạm, họ đã khiến cả mạng lưới ngầm toàn cầu chao đảo. Giữa những lời ca ngợi, có một sự thật giản dị. Những người lính Việt Nam không nhận huân chương, không có lễ duyệt binh, không có tên tuổi trên báo. Họ trở về nhà, hòa vào dòng người vô danh, chỉ để lại một dấu ấn không thể xóa. Đó là dấu ấn của một dân tộc dám chứng minh rằng sức mạnh thật sự không nằm ở kho vũ khí, mà nằm trong lòng tự trọng, trong ý chí đứng về phía ánh sáng. Và chính điều đó đã biến Việt Nam từ một quốc gia nhỏ trong mắt thế giới trở thành biểu tượng của cả một thời đại. Suốt cả hành trình vừa rồi, ta đã cùng nhau đi qua một kịch bản giả định đầy căng thẳng, nơi những người lính Việt Nam chiến đấu không phải để được ca ngợi, mà để giữ lấy bình yên cho những người chưa từng biết mình đang bị đe dọa. Từ những trận đánh trong bóng tối cho đến ánh sáng bình dị của những ngôi làng, tất cả đã cho ta thấy một sự thật. Sức mạnh thật sự không nằm ở tiếng súng, mà nằm ở lòng can đảm và nhân nghĩa. Còn bạn nghĩ sao? Nếu một ngày nào đó chúng ta phải đối diện với những thử thách lớn lao, liệu ta có đủ bản lĩnh để giữ lấy ánh sáng cho quê hương mình? Hãy chia sẻ cảm nhận dưới phần bình luận để chúng ta cùng nhau trò chuyện. Và đừng quên bấm like, đăng ký kênh để mỗi bước đi tiếp theo chúng ta còn có nhau đồng hành.